Hôm nay Khanh có Palisade ghé thăm thì chiếc xe Palisade này ghé bên Khanh để làm chống đinh. Chống đinh vỏ xe đó là một cái công nghệ phủ một lớp cao su dẻo phía trong lòng vỏ. Cái lớp cao su dẻo này thì nó sẽ luôn dẻo, và khi có cái đinh đâm vô thì chúng ta chỉ việc rút ra thôi. Lúc nào rảnh chúng ta rút ra chứ không nhất thiết là phải rút ra liền. Và lớp cao su dẻo này thì có tuổi thọ bằng tuổi thọ của vỏ xe. Nó sẽ không bị chảy xệ, không bị mất cân bằng động. Tại vì sau khi làm xong, sau khi phủ bằng máy ly tâm xong thì bên Khanh sẽ bấm chì lại trên cái phần mâm của mình để đảm bảo cái việc chạy xe của mình không bị rung vô lăng. Lớp cao su dẻo này không hại mâm, không hư lòng vỏ. Nó sẽ khác hoàn toàn với lại keo lỏng nha. Một số hình ảnh Khanh để trên cái màn hình của quý anh chị có thể coi. Đó là lớp keo lỏng khi mà đổ vô. Thì lớp keo lỏng được định nghĩa đó là lớp chống đinh tạm thời, khẩn cấp. Có nghĩa là khi mà bơm vô thì trong 1-2 ngày sau mình phải mở cái vỏ xe ra và mình phải vá lại. Quan trọng đó là phải vá lại. Và nếu mà chúng ta không vá lại thì chúng ta để luôn, nó sẽ mục lòng vỏ, mục mâm. Thành ra quý anh chị nghe cái chữ keo chúng ta sợ, và bởi vì chúng ta xài sai mục đích. Rồi, đây là chiếc Palisade nha. Bên Khanh mở ra. Ngoài ra khi mà trong quá trình phủ chống đinh thì bên Khanh sẽ hóa nhựa cái lồng vè. Cái lồng vè nỉ của xe thì tất cả những cái xe đời mới sẽ được trang bị là lồng vè nỉ, giống như Tucson nè, giống như Santa Fe nè, Carnival nè. Thì lồng vè nỉ nó có một cái tác dụng đó là giảm cái độ ồn của cái lòng đường vọng vào bên trong. Nhưng cái lồng vè nỉ thì khi mà sử dụng ở Việt Nam một thời gian, do cái quá trình mà chúng ta rửa xe thì nó sẽ bị xệ, bị gãy cái lồng vè nỉ. Thì bên Khanh sẽ hóa nhựa cái lồng vè. Đây, Palisade. Palisade là một trong những cái chiếc xe đầu bảng của nhà Hyundai. Và số lượng xe Palisade hiện tại thời điểm Khanh quay video này ở thành phố Hồ Chí Minh thì xung quanh khoảng 10 chiếc thôi, không có nhiều. Xung quanh khoảng 10 chiếc thôi ạ. Bên Khanh sử dụng máy ra vô lớp tự động. Thì cái máy ra vô lớp tự động nó sẽ có một cái ưu điểm là nó sẽ không bị trầy về trên bề mặt mâm, không bị trầy phía lòng mâm, bởi vì nó sử dụng hoàn toàn bằng những cái móc. Đối với những cái mâm cỡ to thì nếu dùng cái cây để mà cậy vào thì nó sẽ căng ra và nó sẽ làm hư cái ta lông. Ta lông tức là cái phần thành lớp này nè. Đây là phần thành lớp nè, nó sẽ bị dăm bể hết nếu mà xài một cái máy cơ để chúng ta cậy. Đây, để Khanh sẽ cho nhà mình coi một số cái vỏ xe mà bị hư cái ta lông. Đây là một cái vỏ xe bị cậy hư ta lông. Quý anh chị sẽ thấy nó bị bể, bị mẻ hết cái phần ta lông nè. Đó, bị bể nè. Đó là những cái phần mà chi tiết rất là nhỏ khi mà thao tác trên cái phần mâm xe, vỏ xe của quý anh chị, mà quý anh chị sẽ gần như không để ý và không nhìn thấy được. Chúng ta chạy một thời gian cái vỏ xe nó không cầm hơi thì mình mở ra mình mới biết là cái ta lông mình bị rách. Hoặc là nhiều khi quý anh chị đến khi mà bỏ vỏ thay vỏ mới luôn, quý anh chị cũng không có nhìn lại cái vỏ cũ của mình có bị rách hay chưa. Đây là cái phần mâm của Palisade. Đây là mâm 20 nha, nó sẽ to hơn Santa Fe 1 inch. Và Palisade thì sử dụng cái vỏ là Bridgestone. Nó không xài vỏ Kumho hay là Goodyear giống như là của Santa Fe hay Tucson. Bridgestone là một trong những cái thương hiệu vỏ có cái độ uy tín rất là cao và nó sẽ bền với điều kiện mặt đường Việt Nam. Đó là Blue Cell. Đây, Blue Cell Made in Japan luôn nha. Blue Cell Sport. Hiện tại là kích thước của thằng này đó là 245 50 R20. Thì quý anh chị cũng lưu ý dùm Khanh là kích thước vỏ này hiện tại là số lượng vỏ trên thị trường nó đang rất là ít. Thành ra là chúng ta chạy cái xe này nó kỹ một tí để tránh việc mà rách hông, bắt buộc phải thay vỏ.
Đây là một cái quy trình phủ chống đinh. Thì bên Khanh sẽ cho phủ ở phía trong lòng giỏ, phủ trước trong lòng giỏ, sau đó máy sẽ di chuyển qua cái phần mép bên đây để bắn thêm cái phần mép cho nó dày hơn. Cái phần mép này nó sẽ có tác dụng là bảo vệ tốt hơn khi những cái đinh đâm vào phần mép. Quý anh chị lưu ý chống đinh thì phần mép này cũng là một vị trí cực kỳ quan trọng. Nếu không phủ được ở phần mép này thì coi như là cái xe của chúng ta sẽ không chịu được những cái đinh khi mà đâm vào đây. Tại vì một số máy nó phủ chống đinh thì nó chỉ phủ được cái phần mép này có 1 ly thôi, vấn đề chỗ là nó không phủ được phần mép. Thì máy clear qua đây nó chỉ có 1 ly thôi, thành ra là gần như là cái việc mà đinh đâm vô cái phần mép bên đây là vô tác dụng, nó không chống đinh được. Đây là cái phần lòng vè của xe. Thì để hóa nhựa lòng vè tốt nhất ở thời điểm quý anh chị mới lấy xe thì nó sẽ hóa nhựa lòng vè tốt nhất, bởi vì cái lòng vè nỉ của chúng ta là đây lòng vè nỉ nè, nếu mà chúng ta để lâu á nó sẽ bị dơ, và dơ làm vệ sinh rất là cực, và nó sẽ không bám cái chất liệu mà phủ vào bên trong nữa. Quý anh chị lưu ý chúng ta nên làm thời điểm chúng ta lấy xe nha. Đây là một cái giỏ sau khi phủ xong đó, thì quý anh chị sẽ thấy là cái phần mép này chúng ta này, cái phần mép này nó sẽ dày lên để bảo vệ cái phần mép tốt hơn đó, hạn chế thấp nhất cái việc mà đinh đâm vào phần mép này không cầm hơi. Và lớp cao su này nó là lớp cao su dẻo, thì nó luôn dẻo. Khanh sẽ ịnh cái tay vào này đó, nó luôn dẻo đây, nó luôn dẻo và trả lại định hình. Chúng ta để nó sẽ không bị chảy xệ, không bị mất cân bằng, không bị biến dạng. Chiếc Palisade này ngoài cái việc phủ chống đinh ra thì nó còn trang bị thêm một cái lớp xốp tiêu âm. Cái lớp xốp này nó sẽ có tác dụng là giảm cái độ ồn của vỏ xe, giọng ở bên trong hơn so với lại cái lớp cao su phủ vào đó. Thì cái lớp này thì nó sẽ được định hình, và sau khi dán vào bên trong thì bên Khanh sẽ cân mâm bấm chì lại, thì chúng ta vẫn đảm bảo lái xe an toàn và không bị mất cân bằng động, cũng giống như là không bị rung lắc khi mà chạy xe.